hiền lành, cha mất sớm nên phải sống cùng dì ghẻ và em gái tên là Cám. Em Cám là con của cha ruột Tấm, với dì là vợ của cha đẻ mình, tức là cha ruột của Cám. Túng lại là cùng cha khác mẹ. Và cuộc đời Tấm sẽ ra sao? Sống bắt đầu từ gió, gió bắt đầu từ đâu? Em cũng không biết nữa. Ngày sau đây hãy nghe câu chuyện Cám Tấm do Tân Thành Văn Phòng kể nha. Để tham gia vũ hội, nhanh nhanh lên đến đó ơi. Ôi, các nàng thiệt là đẹp đó chứ hả? À ha, đêm nay ai cũng cho em đẹp xinh nhất nơi đây à. Đẹp xinh. À ha, trong đêm khiêu vũ em như vầng sao sáng ra khơi à. Sáng ơi, à ha, đêm nay em muốn nghe những lời ân ái em êm. À ha, em. À ha, em nghe anh nói yêu em dài lâu nhé anh ơi. À ha, lâu dài. Em mong cho chiếc áo tươi màu em đã chọn kỹ, một chiếc áo rực rỡ. Chiếc áo đó cũng như là mái tóc mềm xu, đường mòn chân dưới tay người. Quá trời mọi. Ôi, chiếc hài thiệt là đẹp, nhưng có điều hơi bị nhiều kim tuyến đó nghe. Ta hơi bị thít rồi đó. Người đâu? Dạ. Truyền lệnh của ta, ai mang vừa chiếc hài này sẽ là vợ của ta. Dạ. Thử giày đi mấy má ơi, để cho mấy má ơi. Cám ơi, Cám ơi. Con phải nhanh đó. Thì học mấy hồi con. Tao lo quá mày ơi. Tao sắp làm vợ vua rồi. Chân tao 43. Đẹ nè má, làm nó chuyện hoài má. Chú nó dậy nè. Tươi mắt. Nguyễn Thị mẹ Cám. Sắp vừa rồi qua. Dạ thôi, dạ mệt quá. Nguyễn Thị sách giảm. Vừa đâu? Ra đi. Nguyễn Thị Cám. Tao. Ôi trời, má ơi. Chúng chơi kìa. Chúng chơi kìa. Chơi kìa. Mười bước con. Ăn cho mập hay chung như chung. Lấy cho tao cây dao mày. Lấy cho tao cây dao. Lấy ra cho mày. Gọt cái gót. Gọt nguyên bạch chân gót. Gọt chân bụng ngón thôi.
quan thượng. Con bay ra giường chiếc hài này. Khoan, con chị em. Phải hài này là của chị đó. Phải không ma? Chị xe tán xéo hãng à. Con nhìn nè. Ý vừa thượng ơi, vừa ơi, vừa ơi. Ôi, cô gái 1m52 của ta đây sao? Nàng có đồng ý lấy ta làm chồng không? Nàng có đồng ý không? Vẫn chẳng à. Người đâu? Chém. Em đồng ý. Ừ. Ý 60 năm cuộc đời. Miếu thiệt. Mời có bao nhiêu 60 năm cuộc đời, 20 năm đầu sung sướng không bao lâu. 20 năm sau sầu thương có vơi vơi, 20 năm cuối là bao. Là thế, đời sống không là bao. Là bao, đời không. Được bao năm sống mà yêu nhau. Em ơi có bao nhiêu 60 năm cuộc đời. Khi xa anh rồi em biết yêu thương ai. Nên khi yêu nhau thì yêu cho trọn đời. Anh ơi ta sống được bao. Là thế, đời sống không lạc bao. Là bao đời không lâu là thế. Được bao năm sống mà yêu nhau. Là thế, đời sống không được bao. Là bao đời không lâu là thế. Được bao năm sống mà yêu nhau.